Hùng không? Đi chìa khóa. Con thảy à? Con thảy của anh kia đừng thảy vô đây. Chỗ cái đường người ta dọn dẹp rồi. Thảy vô đó. Cứ thui không thấy đường gì hết. Có chừng bệnh đó nha. Con đi vô đây đi con, không ra đó nhiều rồi sao á. Vô đây đi. Quá nhiều tuyết rồi hả? Còn em làm gì đây? Ây da, em làm gì vậy? Sao quá vậy con? Ra đây cho ấm này cho. Rồi. Con đứng đó được rồi. Ra đây cho ấm nè con rồi. Lên không con? Cái khăn nào? Ờ.
Xích lên đây một chút nè cho. Lên đây một chút cho nó có nắng nè. Đó. Ngồi xuống đó. Ngồi xuống đó đi. Ngồi xuống đó chơi đi. Lạnh quá rồi con ơi. Đi lên đi. Đâu có. Ba đi. Ba đi lên rồi. Mình lạnh quá. Nhìn mẹ cắt à. Quá mũi rồi. Rồi được rồi. Chơi đi.